Tuần Niệm xin kính chào quý vị và cảm ơn quý vị tiếp tục theo dõi phần 2 của bản tin Canada và Thế giới trên kênh Culture Channel. Và trong phần 2 của chương trình là bản tin Thế giới. Mỹ và Trung Quốc nối lại đàm phán về an toàn hàng hải. Các đại diện quân sự của Mỹ và Trung Quốc đã gặp nhau tại Hawaii trong tuần này để thảo luận về sự an toàn của các lực lượng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo tuyên bố của Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ, các đại diện của Mỹ và Trung Quốc đã tiến hành đàm phán nhóm công tác về thỏa thuận tham vấn quân sự hàng hải từ ngày 3 cho tới ngày 4 tháng 4. Tham gia cuộc đàm phán gồm 18 sĩ quan cao cấp thuộc quân đội Trung Quốc và 18 đại diện từ các bộ chỉ huy chính của quân đội Mỹ phụ trách khu vực Thái Bình Dương, bao gồm hạm đội Thái Bình Dương và các lực lượng không quân của Mỹ ở Thái Bình Dương. Mỹ và Trung Quốc nối lại đàm phán về liên lạc quân sự sau khi Tổng thống Mỹ ông Joe Biden và Chủ tịch của Trung Quốc ông Tập Cận Bình tại cuộc gặp thượng đỉnh vào tháng 11 năm ngoái đồng ý nối lại liên lạc giữa quân đội hai nước trong một nỗ lực làm giảm căng thẳng. Hai nhà lãnh đạo cũng cam kết đưa Mỹ và Trung Quốc đến gần hơn với việc nối lại các cuộc đàm phán thường xuyên theo thỏa thuận tham vấn quân sự hàng hải, vốn là khuôn khổ hướng tới cải thiện an toàn cho các hoạt động trên không và trên biển. Israel chịu áp lực từ Mỹ về giải Gaza. Hôm 5 tháng 4, dân biểu của Mỹ Nancy Pelosi đã ký một lá thư bao gồm hàng chục nghị sĩ của đảng Dân Chủ gửi tới Tổng thống Mỹ ông Joe Biden và Ngoại trưởng Antony Blinken kêu gọi một lệnh ngừng chuyển giao vũ khí cho Israel. Mỹ vẫn ủng hộ chiến dịch của Israel tại giải Gaza với mong muốn xóa sổ Hamas. Tuy nhiên, cuộc chiến này đã kéo dài 6 tháng với mức độ tàn khốc gia tăng. Mới đây thì Israel bị chỉ trích nặng nề khi thừa nhận không kích nhằm vào đoàn xe của tổ chức viện trợ lương thực World Central Kitchen, khiến cho 7 nhân viên cứu trợ thiệt mạng. Hôm 5 tháng 4, hãng tin AP phân tích rằng sau 6 tháng chiến tranh, sự cô lập của Israel đã lớn lên và chưa có dấu hiệu chấm dứt. Ước tính sẽ tốn hơn 1.000 tỷ để tái thiết Ukraine. Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu ngày 5 tháng 4 cho rằng bảo hiểm được trợ cấp sẽ thu hút các nhà đầu tư giúp xây dựng lại nền kinh tế bị tàn phá ở Ukraine. Trả lời giới truyền thông, nhà kinh tế trưởng Beata Jurocic cho biết, việc tái thiết có thể sớm được triển khai và tôi đã đến Berlin một tuần trước và các công ty Đức rất quan tâm. Họ sẵn sàng đầu tư với điều kiện được cung cấp một số loại bảo hiểm. Ngoài ra, bà Jurocic cho biết, hình thức bảo hiểm có thể đến từ các chính phủ hoặc là các tổ chức quốc tế. Quan chức cấp cao của Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu nhận định các cuộc thảo luận đang diễn ra về cách khởi động một hệ thống như vậy. Hơn 2 năm sau cuộc xâm lược của Nga và Ukraine, số người thương vong đang ngày càng gia tăng, nhà ở và nhiều cơ sở hạ tầng năng lượng đã bị phá hủy. Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu ước tính có thể tốn tới hơn 1.000 tỷ Mỹ Kim từ khu vực công khai và tư nhân để xây dựng lại đất nước Ukraine. Cũng theo bà Jurocic, Ba Lan và các nước láng giềng khác của Ukraine có một vị trí thuận lợi để đóng vai trò là trung tâm hậu cần khi quá trình tái thiết bắt đầu. Bà nói, các công ty từ châu Âu cũng như là từ Mỹ sẽ rất quan tâm tới việc đầu tư vào Ukraine một khi tình hình cho phép. Nam Hàn lên kế hoạch viện trợ hơn 2 tỷ cho Ukraine. Vào ngày 5 tháng 4, theo thông báo của Bộ Ngoại giao Nam Hàn, trong một khuôn khổ hội nghị Ngoại trưởng NATO tại Brussels, thì Ngoại trưởng Cho Tae-yun của Nam Hàn đã cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine với sự tham gia của Nhật Bản, Australia và New Zealand. Seoul có kế hoạch cung cấp gói viện trợ trung và dài hạn trị giá 2,3 tỷ Mỹ Kim cho Ukraine bắt đầu từ năm nay và giải ngân 12 triệu Mỹ Kim để hỗ trợ hồi phục cho các binh sĩ Ukraine bị thương thông qua quỹ ủy thác của NATO. Ngoài ra, Thủ tướng Áo cũng thông báo rằng Viên sẽ cam kết dùng 2,2 triệu Mỹ Kim từ quỹ cứu trợ thiên tai nước ngoài để viện trợ nhân đạo cho Ukraine. Giá dầu lại vượt 91 Mỹ Kim một thùng và dự kiến chưa dừng lại. Căng thẳng nóng ở Trung Đông với nguy cơ xung đột giữa Israel và Iran có thể làm ảnh hưởng tới nguồn cung đã đẩy giá dầu tăng vào cuối tuần này. Giá dầu tăng gây lo ngại sẽ tác động vào túi tiền của hầu hết mọi người. Trong phiên giao dịch ngày 5 tháng 4 tại Hoa Kỳ, giá dầu thô Brent và WTI đã tăng hơn 1 Mỹ Kim một thùng. Giá dầu Brent đã ổn định ở mức 91,17 Mỹ Kim một thùng, tăng 0,57%.
Trong khi đó, thì giá dầu WTI đã chốt ở giá 86,91 Mỹ Kim một thùng, tăng 0,37%. Cả hai đều là mức giá dầu cao nhất kể từ tháng 10 năm 2023. Giá vàng của thế giới lên sát 2.330 Mỹ Kim. Chốt phiên giao dịch tuần này thì giá vàng của thế giới vẫn có xu hướng leo thang với mức tăng tổng cộng 5%. Đây là tuần thứ 3 giá tăng mạnh. Kết thúc phiên giao dịch ngày 5 tháng 4 thì giá vàng đã tăng hơn 32 Mỹ Kim lên 2.329 Mỹ Kim một ounce. Đó là mức cao nhất mọi thời đại. Giá đi lên do nhiều yếu tố từng căng thẳng tại Trung Đông, kỳ vọng Mỹ giảm lãi suất, hoạt động mua đầu cơ đến nhu cầu của các ngân hàng trung ương. Những điều này là giúp cho kim loại quý duy trì đà tăng. Bất chấp số liệu công bố hôm qua cho thấy thị trường việc làm của Mỹ sôi động trong tháng 3. Bộ Lao động của Mỹ hôm 5 tháng 4 đã công bố Mỹ đã tạo thêm 303.000 việc làm mới trong tháng 3, vượt qua dự báo của các nhà kinh tế, với tỷ lệ thất nghiệp là 3,8%. Ngoài ra thì giá của một số kim loại quý khác hôm qua cũng tăng lên. Bạc tăng 1,4% lên 27,3 Mỹ Kim một ounce. Platinum thì ổn định tại 925 Mỹ Kim. Cả hai đều tăng trong tuần này. Ngược lại, Palladium thì giảm 1,7%, còn 1.003 Mỹ Kim một ounce. Trên thị trường chứng khoán của Mỹ, cả ba số chủ chốt của Wall Street hôm qua cũng tăng lên, nhờ vào báo cáo việc làm tích cực. DJIA đã tăng 0,8% lên 38.904 điểm. S&P 500 đã thêm 1,1%, chốt phiên tại 5.204 điểm. Nasdaq Composite đã tăng 1,2%, đóng cửa ở 16.248 điểm. Số ca ung thư tuyến tiền liệt sẽ tăng gấp đôi vào năm 2040. Số nam giới được chẩn đoán mắc bệnh ung thư tuyến tiền liệt trên toàn thế giới trong một năm dự kiến sẽ tăng gấp đôi, lên mức 2,9 triệu người vào năm 2040, với tỷ lệ tử vong hàng năm tăng 85%. Theo một nghiên cứu do chuyên sang y khoa tại Lancet tại nước Anh công bố ngày 4 tháng 4, thì ung thư tuyến tiền liệt là loại ung thư phổ biến nhất ở nam giới tại hơn 100 quốc gia. Dạng ung thư này chủ yếu là xuất hiện ở nam giới ngoài 50 tuổi và có nguy cơ mắc bệnh sẽ cao hơn sau độ tuổi này. Với tốc độ già hóa của dân số toàn cầu tăng lên nhanh chóng, thì số ca mắc bệnh ung thư tuyến tiền liệt trên toàn cầu sẽ tăng mạnh trong 15 năm tới. Báo cáo dự đoán số ca mắc mới hàng năm sẽ tăng từ 1,4 triệu người vào năm 2020 lên 2,9 triệu người vào năm 2040, tức là khoảng 330 nam giới được chẩn đoán mắc bệnh mỗi giờ. Đồng thời, các chuyên gia cho biết ca tử vong trên toàn thế giới được dự đoán sẽ tăng 85% trong 2 thập niên tới, từ 375.000 ca vào năm 2020 lên 700.000 ca vào năm 2040. Các triệu chứng của ung thư tuyến tiền liệt có thể bao gồm đi tiểu đêm nhiều lần, đi tiểu khó khăn, cảm giác mắc tiểu và có máu hoặc là tinh dịch trong nước tiểu. Ngoài ra, các dấu hiệu cho thấy ung thư tuyến tiền liệt có thể đã lan rộng, bao gồm đau tinh hoàn, đau lưng hoặc là xương khớp, chán ăn và giảm cân không kiểm soát. Theo ông Nick James, cần phải cải thiện các chương trình giáo dục cộng đồng để phổ biến các triệu chứng bệnh và hướng dẫn người dân các bước tiếp theo. Việc thực hiện những điều này song song với việc đầu tư vào hệ thống chẩn đoán hiệu quả và tiết kiệm là chìa khóa để ngăn ngừa số ca tử vong do ung thư tuyến tiền liệt. Theo báo cáo, ngành y cần phải nghiên cứu thêm về bệnh ung thư tuyến tiền liệt ở nam giới da màu, vì hầu hết các báo cáo hiện nay đều tập trung vào người nam da trắng. Meta gắn nhãn cho các nội dung do AI tạo ra. Những video, âm thanh và hình ảnh do AI tạo ra hoặc là do AI thay đổi nội dung sẽ được Meta gắn nhãn tạo bởi AI để phân biệt với những sản phẩm khác. Vào ngày 5 tháng 4, thì hãng công nghệ khổng lồ Meta của Hoa Kỳ, công ty mẹ của Facebook và Instagram, cho biết họ sẽ bắt đầu gắn nhãn các nội dung do trí tuệ nhân tạo, tức là AI, tạo ra từ tháng 5 tới. Đây được coi là nỗ lực của hãng nhằm trấn an người dùng và chính phủ các nước về những rủi ro từ công nghệ deepfakes. Cụ thể là những video, âm thanh và hình ảnh do AI tạo ra hoặc là do AI thay đổi nội dung sẽ được Meta gắn nhãn tạo bởi AI để phân biệt với những sản phẩm khác. Ngoài ra, Meta cũng sẽ gắn nhãn nổi bật cho những nội dung có nguy cơ cao dễ gây hiểu lầm trong các cộng đồng.
Trước đó, Meta, Google và OpenAI đã đồng ý cùng sử dụng một tiêu chuẩn chung để gắn thẻ các nội dung do AI tạo ra hoặc thay đổi nhằm minh bạch hóa thông tin. Tesla hủy dự án xe giá rẻ giữa lúc xe của Trung Quốc cạnh tranh ác liệt. Tesla đã hủy bỏ dòng xe giá rẻ được hứa hẹn lâu nay mà giới đầu tư hy vọng sẽ thúc đẩy cho hãng tăng trưởng và trở thành nhà sản xuất xe hơi dành cho thị trường đại chúng. Các nguồn tin nói rằng Tesla sẽ tiếp tục phát triển xe chở khách tự lái trên cùng thân xe cơ bản của loại xe nhỏ gọi là Robotaxi. Quyết định này thể hiện việc từ bỏ mục tiêu lâu dài mà Elon Musk từng coi là sứ mệnh chính của hãng, đó là làm xe điện giá phải chăng cho đại chúng. Gần đây nhất vào hồi tháng 1, ông Musk còn nói với các nhà đầu tư rằng Tesla có kế hoạch bắt đầu sản xuất mẫu xe giá cả phải chăng tại nhà máy ở Texas vào nửa cuối năm 2025. Mẫu xe giá rẻ nhất của Tesla Sedan Model 3 có giá bán khoảng 39.000 USD, loại xe phổ thông mà giờ đây đã bị bãi bỏ. Đôi khi được gọi là Model 2 từng được dự kiến có giá khởi điểm là khoảng 25.000 Mỹ Kim. Động thái quay gắt này xảy ra khi Tesla phải đối mặt với sự cạnh tranh khốc liệt toàn cầu từ các nhà sản xuất xe điện từ Trung Quốc đã tràn ngập thị trường với những chiếc xe có giá 10.000 Mỹ Kim. Kế hoạch về Robotaxi không người lái có thể mất nhiều thời gian hơn để thực hiện và đặt ra thách thức kỹ thuật còn khó khăn hơn và nhiều rủi ro pháp lý hơn. Máy bay Boeing tiếp tục gặp sự cố về động cơ tại Hoa Kỳ. Vào ngày 5 tháng 4, thì hãng hàng không Southwest Airlines thông báo một chuyến bay của hãng đã khởi hành từ Texas đến Los Angeles vào ngày 4 tháng 4 đã buộc phải hủy bỏ khi cất cánh do cháy động cơ trên máy bay Boeing 737. Đây là sự cố mới nhất liên quan tới máy bay Boeing. Thông báo của hãng tin đã nêu rõ chuyến bay Southwest Airlines 1928 đã phải ngừng cất cánh một cách an toàn sau khi phi hành đoàn phát hiện dấu hiệu về sự cố động cơ có thể xảy ra trên chiếc máy bay 737-800. Sự kiện trên đã làm tăng thêm những khó khăn mà Boeing phải đối mặt. Gần đây, hãng đã phải công bố những thay đổi về nhân sự sâu rộng sau sự cố bung cửa sổ trên không trung vào tháng 1 năm 2024 xảy ra với một chiếc 737 MAX 9 của hãng hàng không Alaska Airlines. Đây cũng là lần thứ hai trong vòng chưa đầy 2 tuần qua máy bay của hãng Southwest Airlines gặp sự cố. Trước đó, vào ngày 23 tháng 3 vừa qua, một trong những chuyến bay của hãng đã buộc phải chuyển hướng từ sân bay New York đến sân bay quốc tế Baltimore, Washington. Theo thông báo của hãng, thì máy bay là phải chuyển hướng sau khi gặp phải tình trạng nhiễu loạn và tầm nhìn kém tại sân bay LaGuardia ở New York, khiến cho máy bay đến gần với tháp điều khiển tới mức nguy hiểm. Đức áp dụng thẻ ghi nợ đặc biệt cho người tị nạn. Vào ngày 5 tháng 4, Đức đã bật đèn xanh cho việc áp dụng thẻ ghi nợ đặc biệt nhằm đặt ra các giới hạn về cách thức và địa điểm mà những người xin tị nạn có thể chi tiêu số tiền hỗ trợ mà họ nhận được. Đây là một phần của chính sách di cư cứng rắn hơn của Đức. 3 nhóm nghị sĩ trong liên minh cầm quyền của Thủ tướng Olaf Scholz đã nhất trí nêu việc làm này trong một dự luật sẽ được đưa ra biểu quyết tại Hạ viện sau khi nhận được sự ủng hộ của Đảng Xanh. Trước đó, thì một số bang của Đức đã áp dụng các loại thẻ mua sắm tương tự và hiện các bang muốn thúc đẩy một khuôn khổ pháp lý trên quy mô toàn quốc. Thẻ ghi nợ đặc biệt nói trên được thiết kế để kiểm soát lợi ích của những người xin tị nạn và ngăn chặn việc chuyển tiền ra nước ngoài. Thủ tướng Scholz và Đảng Dân Chủ Xã hội SPD của ông đang tìm cách giảm số lượng người xin tị nạn. San Francisco là thành phố tốt cho sức khỏe nhất tại Mỹ. Theo Wallet Hub, thì San Francisco tại California là thành phố tốt cho sức khỏe nhất ở nước Mỹ. Theo phúc trình mới nhất của trang web tài chính Wallet Hub tại Miami, Florida, OzPass đã đưa tin hôm thứ Sáu, ngày 5 tháng 4. Top 10 thành phố tốt cho sức khỏe nhất tại Mỹ còn có 2 thành phố khác của California, đó là San Diego và Irvine. Theo phúc trình của thành phố tốt cho sức khỏe nhất và không tốt cho sức khỏe nhất của nước Mỹ năm 2024 được Wallet Hub công bố hôm 1 tháng 4. Để đưa ra phúc trình này, Wallet Hub đã so sánh 182 thành phố đông dân nhất của nước Mỹ theo 41 tiêu chuẩn về sức khỏe tốt. Những tiêu chuẩn này được chia làm 4 thể loại: y tế, thực phẩm, thể dục và không gian nhiều cây xanh. Ngoài việc đứng đầu vào bảng xếp hạng nói chung, San Francisco còn đứng đầu về số đường mòn đi bộ thể dục, tức là hiking trail tính theo đầu người.
đứng 3 về số lượng nhà hàng lành mạnh tính theo đầu người, đứng thứ 20 về tỷ lệ người lớn sống năng động. Ngoài ra, Honolulu tại Hawaii là thành phố tốt cho sức khỏe thứ nhì trên cả nước và thứ ba là Seattle, Washington. San Diego là thành phố tốt cho sức khỏe nhất ở Nam California và là thành phố tốt cho sức khỏe thứ tư ở Mỹ. Xếp thứ 5 cho tới thứ 10 lần lượt là Washington DC, Portland, Oregon, Denver, Colorado, Salt Lake City tại Utah, Scottsdale tại Arizona và Irvine tại California. 100.000 tỷ con ve sầu sẽ sống dậy cùng lúc sau nhật thực toàn phần. Vào ngày 8 tháng 4 thì nhật thực toàn phần sẽ được nhìn thấy ở nhiều nơi trên thế giới. Sau khi hiện tượng này diễn ra, dự kiến hai lứa ve sầu khác nhau cùng lúc xuất hiện và sẽ tạo thành một bầy ve sầu thống trị phần lớn của nước Mỹ, theo Newsweek cho biết. Ve sầu định kỳ có tên là Magic Cicada là một trong những loài côn trùng có vòng đời dài nhất trong tự nhiên, được phân loại thành hai nhóm chính. Nhóm 13 năm tuổi được gọi là Blood 19 là đàn ve sầu định kỳ lớn nhất trải dài khắp miền đông nam của nước Mỹ. Trong khi đó, một đàn Blood North Illinois còn được gọi là Blood 13 xuất hiện cứ sau 17 năm. Những con ve sầu dự kiến sẽ bắt đầu xuất hiện vào cuối tháng 4. Chúng sẽ sử dụng chân trước để đào hang chui ra từ lòng đất, trong khi đôi mắt đỏ tìm kiếm nơi an toàn để hoàn tất quá trình trưởng thành, đẻ thế hệ tiếp theo và chết đi. Dựa trên ghi chép về sự kiện trước đó trong lịch sử, khi đàn ve sầu xuất hiện thì chúng sẽ bao phủ các cánh đồng và ngôi nhà trên đường đi và đồng thời tạo ra tiếng ồn tương đương với động cơ phản lực. Theo hãng tin AP, một số người đã quan sát thấy đàn Blood 19 tạo ra các lỗ trên mặt đất ở Georgia. Đó là dấu hiệu cho thấy chúng sắp thoát ra khỏi trạng thái ngủ đông và lan rộng khắp vùng đông nam nước Mỹ. Và sau cùng trong bản tin thế giới, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị bản tin liên quan tới sức khỏe. Hôm nay chúng ta nhắc đến 7 loại rau xanh bổ dưỡng nên ăn mỗi ngày. Dưới đây là các loại rau xanh giàu vitamin, khoáng chất và chất xơ nên ăn mỗi ngày. Thứ nhất là cải xoăn. Cải xoăn giàu vitamin và chất dinh dưỡng, có thể ăn sống, làm món salad, xào, nướng hoặc là dùng làm sinh tố. Trong các loại rau lá xanh thì cải xoăn có lượng vitamin C cao nhất với khoảng 22% lượng khuyến nghị hàng ngày. Vitamin C là chất chống oxy hóa cần thiết để giúp cho cơ thể chống lại các loại tổn thương do gốc tự do và tăng cường khả năng miễn dịch. Cải xoăn cũng chứa nhiều vitamin K, khoảng 68% lượng khuyến nghị mỗi ngày. Vitamin K giúp hỗ trợ cho sức khỏe của xương, tăng đề kháng. Một số chất chống ung thư như là sulforaphane có thể ngăn chặn một số tế bào ung thư hình thành ở cấp độ phân tử. Thứ hai là rau bồ công Anh. Rau bồ công Anh có thể tăng lưu lượng của mật, phân hủy chất béo, hỗ trợ cho gan lọc các chất gây hại ra khỏi thức ăn. Nhiều chất chống oxy hóa như là beta-carotene có tác dụng bảo vệ chống lại tổn thương tế bào, phòng các bệnh mãn tính. Nguồn lutein và zeaxanthin phong phú trong loại rau này giúp hỗ trợ cho sức khỏe của mắt. Vitamin C và K thúc đẩy xương chắc khỏe. Ngoài ra, bồ công Anh còn là loại rau dồi dào prebiotic, nó giúp tăng cường sản xuất vi khuẩn có lợi trong ruột. Thứ ba là mầm bông cải xanh. Mầm bông cải xanh khoảng 3 cho tới 5 ngày tuổi, cung cấp cùng một lượng calo và chất dinh dưỡng tương đương như là bông cải xanh, nhưng chứa nhiều glucoraphanin hơn khoảng 100 lần. Glucoraphanin sẽ được chuyển đổi thành một chất có tên là phytochemical sulforaphane, có trong cơ thể có tác dụng chống ung thư mạnh mẽ, giúp giảm viêm cùng với tính nhạy cảm với các độc tố gây ra các khối u ác tính. Thứ tư là cải chip. Cải chip cùng họ với bông cải xanh, cải Brussels và bắp cải. Các loại rau họ cải chứa vitamin C, E, beta-carotene, folate, selen, chống lại các chất gây ung thư, góp phần làm chậm sự phát triển của khối u. Nhiều vitamin và khoáng chất trong loại cải này giúp cho xương chắc khỏe, như là canxi, sắt, phosphor, magie, vitamin K. Ngoài ra, cải chip còn giàu quercetin, đó là một loại flavonoid, có tác dụng giảm viêm, phòng các bệnh mãn tính. Thứ năm là rau diếp. Rau diếp có màu xanh sẫm, là nguồn cung cấp vitamin A, K dồi dào cùng với axit folic, mangan và chrome. Rau diếp có thể làm giảm đáng kể lượng đường ở trong máu và mức insulin sau bữa ăn. Rau này đặc biệt tốt cho người bệnh tiểu đường. Thứ sáu là cải xoăn. Loại rau họ cải này có hương vị hơi cay nhưng mà mang tới nhiều lợi ích cho sức khỏe. Nó chứa nhiều chất dinh dưỡng
ít calo, vừa phòng chống bệnh tật, vừa hỗ trợ giảm cân. Cải xoăn có chứa lượng lớn chất xơ giúp thúc đẩy tiêu hóa, vitamin C hỗ trợ miễn dịch, glucosinolate ngăn ngừa bệnh tật. Hàm lượng vitamin K dồi dào trong cải xoăn với một ly nấu chín cung cấp hơn 100% lượng vitamin K khuyến nghị mỗi ngày. Thứ 7 là cải bó xôi. Cải bó xôi có nhiều carotenoid, góp phần tiêu diệt các gốc tự do gây tổn thương cho tế bào, hỗ trợ cơ thể ngừa ung thư dạ dày, ruột già, miệng và thực quản. Nhờ hàm lượng kali cao nên cải bó xôi có tác dụng hạ huyết áp, trong khi lutein làm tăng cường chức năng nhận thức. Vâng, đến đây thì bản tin Canada và Thế giới trên kênh Culture Channel hôm nay xin được khép lại. Chúng tôi rất cảm ơn sự quan tâm và chú ý theo dõi của quý vị. Quý vị nhớ bấm like và phản hồi để giúp xây dựng cho chương trình này tốt hơn. Thay mặt cho ban biên tập Tuấn Liêm xin kính chúc quý vị nhiều sức khỏe và an lành. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin kỳ tới.